Hãy tưởng tượng một thành phố, không phải bằng bê tông và thép, mà ẩn mình dưới những con sóng, được tô điểm bằng mọi màu sắc mà bạn có thể mơ ước. Đây là thế giới của rắn san hô, một đô thị tràn đầy sự sống, phát triển mạnh mẽ giữa lòng đại dương. Tại sao lại gọi nó là một thành phố? Bởi vì, giống như thành phố của chúng ta, đó là một nơi có cấu trúc cộng đồng và những câu chuyện không hồi kết. Có những con đường tấp nập, những khu dân cư yên tĩnh, những công trình cao chót vót và hàng triệu cư dân sống trong sự cân bằng tinh tế. Cá lượn qua các nhánh san hô như ô tô trên đường cao tốc, những sinh vật nhỏ bé lướt đi trên đáy biển, những người đi bộ của thế giới biển này, những loài động vật lớn hơn lướt qua, như những chiếc xe buýt trên tuyến đường hàng ngày của chúng. Có nhà cửa, vườn ươm và bãi săn, mọi cư dân đều có một vai trò để thực hiện. Từ tôm làm sạch cá đen rùa lướt trên đầu, mọi người đều đóng góp vào sự sống của thành phố. Mạng lưới mối quan hệ phức tạp này là điều làm cho rắn san hô trở nên đặc biệt. Kiến trúc thật ngoạn mục, không phải do con người xây dựng, mà do những loài động vật nhỏ bé xây dựng qua hàng ngàn năm. Các cấu trúc xoắn và uốn lượn, vươn tới ánh sáng mặt trời, một số giống như bộ não khổng lồ, một số khác giống như những chiếc quạt tinh xảo. Đây là những tòa nhà và công viên của rắn san hô, cung cấp nơi trú ẩn cho vô số cư dân. Rắn san hô là một thế giới ba chiều phức tạp, nơi sự sống phát triển mạnh mẽ trong mỗi ngóc ngách. Đó là một kiệt tác của kỹ thuật sinh học, một minh chứng cho sức mạnh kiên nhẫn của sự sống. Vì vậy, hãy cùng tôi tham gia vào một cuộc hành trình vào đô thị kỳ diệu này. Chúng ta sẽ khám phá những góc khuất của nó, gặp gỡ những cư dân hấp dẫn của nó và tìm hiểu những bí mật của nó. Nhưng chúng ta cũng sẽ khám phá những mối nguy hiểm mà nó phải đối mặt. Những mối đe dọa có thể biến thành phố sôi động này thành một đống đổ nát im lặng. Đây không chỉ là một câu chuyện về cá và san hô, đó là về chúng ta, hành tinh của chúng ta và trách nhiệm của chúng ta trong việc bảo vệ những kỳ quan vĩ đại nhất của nó. Hãy cùng lần xuống, không chỉ bằng tâm trí, mà bằng cả trái tim. Thành phố dưới biển đang chờ đợi. Những câu chuyện của nó rất cấp bách, vẻ đẹp của nó không gì sánh bằng. Số phận của thành phố này gắn liền với số phận của chúng ta. Liệu chúng ta có phải là những người bảo vệ nó? Hãy cùng tìm hiểu. Thành phố đáng kinh ngạc này được tạo nên từ gì? Không phải đá hay kim loại, mà là những loài động vật nhỏ bé, thân mềm được gọi là polyp san hô. Mỗi polyp là một sinh vật sống, đơn giản nhưng mạnh mẽ khi hợp nhất. Chúng là những người xây dựng và kỹ sư của rắn san hô. Những polyp nhỏ bé này có một đối tác bí mật, tàu hiển vi gọi là zooxanthellae. Tàu sử dụng ánh sáng mặt trời để tạo ra thức ăn, chia sẻ với san hô, thúc đẩy sự phát triển của nó. Đối lại, polypi cung cấp cho tàu một ngôi nhà an toàn. Mối quan hệ đối tác này mang lại cho san hô màu sắc rực rỡ và cung cấp năng lượng cho toàn bộ rắn san hô. Khi polyp phát triển, chúng lấy canxi carbonate từ nước biển, xây dựng bộ xương đá vôi cùng. Khi một polyp chết, bộ xương của nó vẫn còn và những polyp mới xây dựng trên đó. Qua hàng ngàn năm, những bộ xương này tạo ra những cấu trúc khổng lồ mà chúng ta biết đến là rắn san hô. Rắn san hô không chỉ là một tảng đá, nó là một quần thể động vật sống đang phát triển. Đó là một cộng đồng những người xây dựng làm việc hài hòa với môi trường của họ. Chúng tạo ra khung và cảnh quan của thành phố dưới nước. Hiểu điều này giúp chúng ta nhìn rắn san hô như một thực thể sống, năng động. Nó mong manh vì nó đang sống, nó quý giá vì nó là kết quả của một quá trình cổ xưa, tinh tế. Bản chất thực sự của rắn san hô, một tượng đài sống được xây dựng bởi những sinh vật nhỏ bé nhất. Sự sống còn của nó phụ thuộc vào sự cân bằng của mối quan hệ đối tác này. Khi sự cân bằng bị mất, thành phố gặp nguy hiểm. Đó là lý do tại sao việc bảo vệ nó lại quan trọng. Một khi thành phố được xây dựng, cư dân chuyển đến, và thật là đông đúc, rắn san hô là nhà, nơi trú ẩn và bãi săn cho một sự đa dạng đáng kinh ngạc của sinh vật biển. Cấu trúc phức tạp của nó cung cấp vô số nơi ẩn náu, bảo vệ những sinh vật nhỏ bé khỏi động vật ăn thịt. Rắn san hô là một vườn ươm quan trọng, nhiều loài cá để chúng ở đây, và cá con lớn lên an toàn trước khi mạo hiểm ra đại dương rộng lớn. Rắn san hô là một khu trốn nhộn nhịp của các tương tác những loài dọn dẹp như tôm và cá bàng chài điều hành các trạm làm sạch, trong khi những loài săn mối như cá mập tuần tra các rìa. Mỗi sinh vật đều có một mục đích, giữ cho hệ sinh thái cân bằng. Ảnh hưởng của rắn san hô mở rộng ra ngoài ranh giới của nó, luân chuyển chất dinh dưỡng và làm giàu đại dương xung quanh. Chất thải trở thành thức ăn và chu kỳ sống và chết thúc đẩy năng suất. Rắn san hô là huyết mạch của các vùng biển nhiệt đới. Nó không chỉ hỗ trợ cư dân của nó, mà còn cả vùng biển xanh rộng lớn bên ngoài. Nếu không có nó, mạng lưới sự sống của đại dương sẽ bị phá vỡ. Rắn san hô là một chủ nhà hào phóng, cho đi nhiều hơn nhận lại. Rắn san hô chiếm chưa đến 1% đáy đại dương, nhưng chúng là nơi sinh sống của 1/4 tổng số loài sinh vật biển. Hơn 4.000 loài cá, 800 loài san hô cung và hàng chục nghìn sinh vật khác gọi rắn san hô là nhà. Đây là lý do tại sao rắn san hô được gọi là rừng mưa của biển.
Hãy cùng gặp gỡ một số cư dân cá hề làm tô trong hai quỷ, cá đuổi manta lướt đi như chim và cá vết găm san hô tạo ra cát trắng của các bãi biển nhiệt đới. Động vật không xương sống cũng hấp dẫn không kém, nghêu khổng lồ, giun cây thông Giáng sinh và bạch tuộc ngụy trang lấp đầy mọi ngóc ngách. Sự đa dạng sinh học này là chìa khóa cho khả năng phục hồi của rắn san hô, một hệ sinh thái đa dạng rất mạnh mẽ. Nếu một loài gặp khó khăn, những loài khác sẽ đảm nhận vai trò của nó, nhưng khi quá nhiều loài bị mất đi, mạng lưới sẽ bị phá vỡ, cơ sở hạ tầng của thành phố suy yếu và sự im lặng thay thế bản giao hưởng của sự sống. Bảo vệ đa dạng sinh học có nghĩa là cứu toàn bộ hệ thống. Mỗi loài đều quan trọng trong mạng lưới phức tạp này. Sức mạnh của rắn san hô nằm ở sự đa dạng của nó. Mất đi và thành phố sụp đổ, cứu lấy và thành phố phát triển. Sự lựa chọn là của chúng ta. Mối liên hệ của chúng ta với rắn san hô rất sâu sắc. Đối với hàng triệu người, rắn san hô là nguồn thực phẩm trực tiếp, cá, tôm hùm và hải sản nuôi sống các gia đình. Rắn san hô khỏe mạnh có nghĩa là an ninh lương thực và sự sống còn cho các cộng đồng ven biển. Rắn san hô cũng là những đê chắn sóng tự nhiên, hấp thu năng lượng sóng và bảo vệ bờ biển khỏi bão và xói mòn. Nếu không có rắn san hô, các thị trấn ven biển sẽ phải đối mặt với lũ lụt tàn khốc và thiệt hại tốn kém. Rắn san hô cung cấp dịch vụ cứu sinh này miễn phí. Rắn san hô thúc đẩy nền kinh tế địa phương, du lịch mang lại việc làm và thu nhập, từ hướng dẫn viên đến khách sạn. Các nhà khoa học đang khám phá các loại thuốc mới trong các sinh vật rắn san hô, với tiềm năng điều trị các bệnh như ung thư và viêm khớp. Rắn san hô là một nhà thuốc sống và là nền tảng cho sinh kế. Mối quan hệ của chúng ta với rắn san hô là một con đường hai chiều. Chúng ta phụ thuộc vào chúng để có thức ăn, sự an toàn và thịnh vượng. Nhưng chúng ta đã nhận mà không cho lại, quên đi sự mong manh của chúng. Đã đến lúc thực hiện trách nhiệm của chúng ta. Bảo vệ rắn san hô là bảo vệ chính chúng ta. Số phận của chúng gắn liền với số phận của chúng ta. Liệu chúng ta có đáp lại lời kêu gọi? Thành phố sôi động này đang bị tấn công, biến đổi khí hậu là thủ phạm chính. Đại dương ẩm hơn gây căng thẳng cho san hô, khiến chúng trục xuất các đối tác tạo của mình trong một quá trình gọi là tay trắng. San hô bị tay trắng trở nên trắng như ma, chết đói và dễ bị tổn thương. Nếu nhiệt độ không trở lại bình thường, san hô sẽ chết, để lại một bộ xương không có sự sống. Axit hóa đại dương do carbon dioxide gây ra khiến san hô khó xây dựng bộ xương của chúng hơn. Nền tảng của rắn san hô suy yếu, khiến nó dễ bị tổn thương hơn trước các cơn bão. Các mối đe dọa cục bộ làm tăng thêm cuộc khủng hoảng ô nhiễm từ các trang trại, nước thải và nhựa làm nghẹt thở và đầu độc rắn san hô. Các hoạt động đánh bắt cá hủy diệt như đánh bắt bằng thuốc nổ và cyanua, phá vỡ san hô và đầu độc sinh vật biển. Đánh bắt quá mức loại bỏ các loài chủ chốt, làm mất cân bằng tinh tế. Hãy tưởng tượng một thành phố mất đi các bác sĩ và người thu gom rác, hỗn loạn sẽ xảy ra. Rắn san hô đang bị bóp nghẹt và phá vỡ bởi hành động của chúng ta. Nhưng mối đe dọa này đang biến những thành phố thịnh vượng thành những đồng đổ nát. Sự hủy diệt là có thật nhưng không phải là không thể tránh khỏi. Sự sống còn của rắn san hô phụ thuộc vào những gì chúng ta làm tiếp theo. Đồng hồ đang đem ngược, liệu chúng ta có hành động kịp thời? Hãy cùng ghé thăm rắn san hô thiên đường, một viên ngọc của đại dương, từng phát triển mạnh mẽ và được cả người dân địa phương lẫn khách du lịch yêu mến. Cộng đồng đánh bắt cá bền vững và tôn trọng rắn san hô, sống hòa hợp với thiên nhiên, nhưng ô nhiễm từ một khu nghỉ dưỡng mới, du lịch thiếu ý thức và một đợt sóng nhiệt biển đã thay đổi mọi thứ. Rắn san hô bị tay trắng, cá biến mất và cộng đồng phải chịu đựng. Rắn san hô thiên đường trở thành một nghĩa địa, một tượng đài cho những gì đã mất. Nhưng đây không phải là kết thúc. Ở một nơi khác, một cộng đồng chứng kiến rắn san hô của họ suy thoái và đã chọn hành động. Họ đã tạo ra một khu bảo tồn biến, dọn dẹp ô nhiễm và bắt đầu các vườn ươm san hô. Dần dần sự sống trở lại, quần thể cá tăng lên, san hô phục hồi và khách du lịch quay trở lại. Phải mất nhiều năm làm việc chăm chỉ và hợp tác, nhưng họ đã chứng minh rằng một rắn san hô có thể được đưa trở lại từ bờ vực. Câu chuyện của họ là một câu chuyện về hy vọng và quyết tâm. Mối đe dọa là có thật, nhưng sức mạnh của chúng ta để tạo ra sự khác biệt cũng vậy. Các cộng đồng có thể thay đổi tình thế. Phục hồi là có thể, tương lai chưa được viết, hy vọng vẫn còn. Chúng ta sẽ viết câu chuyện nào? Những câu chuyện về mặt mát và hy vọng để lại cho chúng ta một sự lựa chọn chứng kiến những thành phố này sụp đổ hay trở thành những người bảo vệ chúng. Số phận của rắn san hô đang được viết bởi những lựa chọn của chúng ta ngay bây giờ. Chúng ta không thể thụ động, hành động là cần thiết. Mối đe dọa lớn nhất là biến đổi khí hậu và tất cả chúng ta đều đóng một vai trò. Giảm lượng khí thải carbon của bạn, sử dụng ít năng lượng hơn, đi bộ hoặc đi xe đạp và tái chế. Những hành động nhỏ, nhân lên, có tác động lớn. Nếu bạn đi du lịch, hãy là một khách du lịch có trách nhiệm, chọn các nhà điều hành thân thiện với môi trường, không bao giờ chạm vào san hô và sử dụng kem chống nắng an toàn cho rắn san hô. Hỗ trợ các cộng đồng địa phương đang làm việc để bảo vệ rắn san hô. Sử dụng tiếng nói của bạn nói chuyện với người khác, hỗ trợ các nhóm bảo tồn và ủng hộ các chính sách mạnh mẽ hơn.
Yêu cầu trách nhiệm của doanh nghiệp đối với ô nhiễm, tiếng nói của chúng ta cùng nhau có thể tạo ra một làn sóng thay đổi. Chúng ta phải là tiếng nói cho những thành phố không tiếng nói dưới biển. Rắn san hô cần chúng ta hơn bao giờ hết, mọi hành động đều có giá trị, sức mạnh để bảo vệ nằm trong tay chúng ta, hãy cùng nhau vượt qua thử thách. Chúng ta bắt đầu bằng cách tưởng tượng rắn san hô như những thành phố dưới nước tráng lệ. Chúng ta đã khám phá những con đường sôi động của chúng, gặp gỡ cư dân của chúng và thay vai trò quan trọng của chúng trong thế giới của chúng ta. Chúng ta cũng đã thấy những mối đe dọa mà chúng phải đối mặt. Thử thách rất lớn, nhưng sức mạnh của chúng ta để giúp đỡ cũng vậy. Mọi lựa chọn đều quan trọng, những gì bạn ăn, cách bạn đi du lịch, những gì bạn mua, tất cả chúng ta đều được kết nối và hành động của chúng ta lan tỏa khắp hành tinh. Chúng ta không thể chờ đợi người khác hành động. Giống như polyp san hô, những hành động nhỏ cùng nhau xây dựng nên một thứ gì đó khổng lồ. Một mình, chúng ta có vẻ không đáng kể. Cùng nhau, chúng ta mạnh mẽ. Chúng ta có thể tạo ra một tương lai nơi cả thành phố của chúng ta và rắn san hô đều phát triển mạnh mẽ. Hãy để đây là khởi đầu cho cam kết của bạn đối với đại dương của chúng ta. Lần tới khi bạn nhìn thấy một rắn san hô, hãy nhìn thấy sự sống của nó, sự bảo vệ của nó và nhu cầu được giúp đỡ của nó. Hãy nhìn thấy vai trò mà bạn có thể đóng góp vào sự sống còn của nó. Hãy đảm bảo rằng các thế hệ tương lai có thể khám phá những thành phố kỳ diệu này. Rắn san hô đang kêu gọi sự giúp đỡ của chúng ta. Hãy đáp lại lời kêu gọi đó.